and birth and death, and quickly will I not burn. Hương thính đại đức thẳng thịnh, vì thứ pháp hồi gấp nhất thiết chúng sanh. Tình chiến diệu pháp luân cao đạo hạ môn, như hà liều sanh thoát tự đi khổ đạc lạc, thức chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Tô Sư Chế Đô Ye A La Hơ Đi San Miao San Phụ Tô Xế. Nam mô Tạc Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu Chang Sheng Sheng Wei Miao Fa Bai Jian Wan Jian Nan Zao Yu Wo Jian Jian Wen De Shou Chi all Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Sân Chế Rần, Cơ Vị Sang Chư Sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. And lower the volume a little bit. Probably too loud. Today is the 26th of July. Thank you very much. We are in Rosemead, California, to continue discussing the Heart Sutra. We are on slide 136, talking about the Four Noble Truths. Đang dạy về cái tư dự đế. You see, this is, by the way, welcome. This is your first Sutra lecture. You're in for a shock. This is the kind of nonsense we talk about in Buddhism. Our brand of Buddhism. Có một ngày có một cô mới đến lần đầu tiên nghe cái giảng kinh, thầy giảng cho biết là cái này nó khác thường, khác thường lệ. Because most of the lectures they talk about how great you are, how wonderful life is, and how to make more money, how to get what you want. Okay, you're so wonderful, you're okay, it's okay to be successful. Những cái chỗ khác mà thầy nghe giảng đạo, nhất là bên Công Chúa giáo, bên những cái, nhất là bây giờ Phật giáo cũng vậy, giảng toàn chuyện tốt không à? Tại cô Kim Điển, they only talk about the positive things, and that is what we classify as worldly dharmas. Giảng toàn chuyện là quý vị là nên thành công, quý vị là rất là đặc biệt, quý vị rất là hay, rất là giỏi, nên sung sướng, nên tìm cái hạnh phúc. Okay? Đó là pháp, là đó là đại đa số bên người Công Chúa giáo, cũng như bên Phật giáo bây giờ thời nay nói toàn những cái pháp như vậy không à. Okay? I follow the traditional way, theo cái truyền thống đời xưa. Like my master, my late Chinese master, we talked about the things that are more useful to you. Something called the truth.
Nhưng tôi nói về những cái mà nó hơi khó nghe một tí, nhưng cái đó nó thuộc về cái loại sự thật. Okay. Và nó có hữu ích cho quý vị. Okay. Meaning that the kind of concepts we talked about are the things that that lined up more with the original Buddhist teaching. Ở đây những cái lời dạy, những cái giáo lý mà lúc trước Đức Phật đã dạy như vậy, các tổ sư đã dạy như vậy. It is on the surface, it appears like we're talking about the things that are rather unpleasant, like suffering. Suffering, isn't it enough? We suffer enough all week. Why do we have to talk about suffering again on the weekend? Nhưng mình nói những cái chuyện mà nó thực tế, mà nó sự thật của cuộc sống của chúng ta, rằng là cái khổ. Thì những cái người ta thường ta nghe, ta nói ủa cả tuần tôi cực khổ rồi, cuối tuần tới nghe nó chuyện thầy nói chuyện cực khổ thêm làm cái gì? Chả có tôi không muốn nghe những chuyện đó, tôi muốn nghe chuyện tốt, muốn nghe chuyện thành công của tôi, muốn nghe chuyện tốt đẹp trong cuộc đời. And it turns out that if you understand about these concepts like suffering, ultimately it will free you from suffering instead of immersing yourself and hiding your head under the sand. Okay. Thì những cái này đó, trên thực tế đó, nó có thể là nó hơi khó nghe một tí, nhưng mà thiệt ra cái này nó đem lại những cái hiểu biết của quý vị để mà giải quyết những cái khổ sở khó khăn trong cuộc đời của mình. Nếu như mà nói về cái chuyện sung sướng không, là nói cách khác là quý vị chỉ là không dám nhìn cái sự thật. Thì như vậy cái khổ nó còn tồn tại, nó không để giải quyết. If you only look at you are afraid to look at suffering, you're afraid to look at the truth, okay? Your pain, your suffering, your failure will not go away. Okay? Nếu như quý vị mà không dám nhìn thấy sự thật, hay chỉ muốn nhìn những cái sung sướng, cái vui vẻ thôi, thì cái khổ sở, cái thực tế của cuộc đời quý vị, khổ sở của cuộc đời quý vị nó không bao giờ nó thay đổi, không bao giờ nó được liễu được, chấm dứt được. Okay, so that's why traditionally we talk about things that are difficult for the ordinary people to accept. Thành cái Phật giáo đúng ra nó khó rất là dạy, tại vì không ai muốn nghe hết. The truth of the matter is that when the Buddha became enlightened, when he became a Buddha, sự thật khi Đức Phật mà khi mà thành đạo đó, he contemplated, he looked at the Buddhism, the Buddhist concept, what he understands about the ultimate truth, the absolute truth. Ngài hiểu được cái sự thật, Ngài hiểu được cái thực tế của cuộc sống. Và Ngài nói là cái này dạy không được. He says, I can't teach this. There's no way for you to understand it. Sự thật Ngài nói, Đức Phật nói là cái thực tế này á, dạy cái gì không được, cái gì không muốn nghe. You don't want to hear it. Ngài muốn nghe hết. Okay? So the Buddha said, nah, I'm not going to teach him. Đức Phật nói không dạy. He decided not to teach it. It's the truth. And then there is a god, a king god called by who is in the first dhyana heaven. Thì lúc đó có cái Tịnh Phạn Vương mới ở cái gọi là cái vua của cái đời của cái đệ nhất thiền đó, cái cõi thiền đó, sơ thiền đó. Thì ngài mới nói, ngài thấy rằng ông nó mới thấy rằng Đức Phật là không muốn dạy. When he realized that when this God King here, this King God here, is a God King or King God? He's my dictionary. God King, thank you. See, he is my truth of suffering. God King.
Đó. Thì nói là ông mới thấy là Đức Phật không chịu dạy Phật giáo. Meaning that he says if the Buddha does not teach us, share with us what he knows, we'll never be able to get out of our minds. Mà Đức Phật nếu ông vua trời này mới hiểu rằng là nếu như Đức Phật không dạy chúng ta thì chúng ta không thể nào liệu cái khổ được, không thể nào mà thoát được. So what did he do? He merely flew over to the Buddha where the Buddha was in the Bodhi tree. Thằng cái ông Tịnh Phạm Vương đó lập tức bay tới nơi cái cây Bồ đề đó, quỳ xuống. He knelt in front of the Buddha, okay, with the proper way, okay, meaning that left foot bent and then the right knee on the ground, okay, with two hands together and say, "We're honored one, please teach us." Thì Phạm Tịnh Vương mới là quỳ xuống và chắp tay lại và xin phép thỉnh Phật nói pháp. Susan, would you like translation? Dạ, bố dạ, phan gì? Có gì? Mấy quan gì á? Chính gì? Today you're not working? Susan, today you're not working? Mấy yêu công作 hả? Mấy yêu sao mà? Today there's a repentance dharma in the morning. That's why she took the day off from work so that she can come. and so he knelt down and asked the Buddha and then called the Christian God to come. Hey, you come. So he knelt in front. The Christian God knelt behind. The two of them put their palms together. They were on their way. Please teach my children. Thì lúc đó Phạm Tịnh Vương mới gọi Đế Thích là vua cõi trời Thiên Chúa giáo đó. Hai người, Phạm Vương quỳ trước, Đế Thích quỳ sau và chắp tay lại và thỉnh Phật nói pháp để mà cứu độ cho con cháu của cái vua trời này. So what we have today is thanks to the request from these the God kings. I can't remember which one which. I'm getting old. Okay, these God kings, and so the Buddha, because these two God kings were very sincere. He said they had to do something for their children because, by the way, the first Dhyana Heaven King he truly believes that we are all his children. By the way, quý vị biết thực tế là như vậy này. Cái vị Phạm Tịnh Vương đó là trong cái thâm tâm của ngài đó, ngài tin rằng ngài là giống như cha của mình vậy đó. You know why? Does anyone know why? Có biết tại sao? The Brahma Heaven King. He thinks he created the world. Mistakenly. You are so cynical, my friend. And you Jewish people. Ông nói tại vì ông Tịnh Phạm Vương này cứ tưởng lầm là mình tạo ra cái vũ trụ này. Để nói người Do Thái lầm lẫn dễ sợ. Yes. Here's what happened. Cái này là chuyện xảy ra, chuyện thật. When the world was formed, contrary to Genesis, it wasn't formed in 7 days and 7 nights. Okay? Lúc mà cái vũ trụ chúng ta, cái cõi này chúng ta đó, cõi dục giới chúng ta được tạo ra đó, không phải như bên Thiên Chúa giáo nó là tạo 7 ngày 7 đêm, nó không có đâu. It's not true. It was an evolution. It took a long time. Từ nó tạo ra rất là lâu. Okay? Và lúc trước á, cái thế giới nó tạo ra thì cái quải mặt đất này á, nó không có người ở. There's no humans on the earth. No humans whatsoever. Okay? And then but the heavens were populated. There are gods and goddesses up there. Để cái quả trời thì có và thiên thần, đàn ông đàn bà quả trời ở trên kia. So what happened is that the first dhyana heaven gods and goddesses. Thì hồi đó
những cái vị cõi trời á, mà cõi sắc giới mà sơ thiền đó, mấy ông thần, mấy bà tiên đó, mấy bay xuống mặt đất để đi chơi. They were flying around. Okay? Just like you would drive on your car, okay? On the weekend, you drive around for sightseeing. Thì bay đi để mà danh lam và đi qua chơi phong cảnh, nhìn phong cảnh vậy. So they flew down to the earth. Okay? And they found the earth crust back then. Back then, believe it or not, đời xưa đó, thời lúc mặt quả đất nó còn đó, mới mọc ra, mới thành đó, thì cái mặt đất á, cái mặt trên á, nó có một cái lớp ngon giống như sô cô la, hơn sô cô la nữa. There is a crust on the earth's surface that is even more tasty than chocolate. Swiss chocolate, any chocolate, okay? Even tasty, nó ngon hơn bất cứ cái loại chocolate nào quý vị có. Okay? So these goddesses, these gods were fooling around, so they pick up that thing and they happen to lick it. They say, wow, it's sweet. Thì người ta lấy cái đất ra lên, cái lớp ra lên, liếm một cái thấy nó ngọt ngọt, nó bùi bùi. And they eat it. They say, wow, this is so good. So they ate and ate and ate. Ăn xong ngon quá. So they flew back and called, hey mom, guess what I found today? Để về gọi cho mẹ biết, nói cho cha biết, nói cho anh biết, cho em biết, nói cho bạn bè bồ bịch biết. So now they all flocked to the earth. And guess what? They ate all of it. Thành họ rủ nhau xuống đi chơi, bạn bè đi chơi, ăn cái cuối cùng cái sô cô la nó hết luôn. To the point where they really ate up the whole crust. So that's why the crust at some point in time became endangered species. He's not laughing. This guy is so hard to make him crack a smile nowadays. Before I say, now, see, he's still like that. Yeah. Khổ vậy, sợ tôi nói càng ngày công phu nó càng cao, thì dạy nó càng khó. Much more samadhi power, much more work I need to put into it to make him move. Dạy á, các vị biết sao? Let me tell you a secret about lectures. My lecture is built upon making you move. Your mind move. Thầy giảng pháp là làm khiến cái tâm quý vị nó động. Anyway, so that's why the longer you stay without moving, the harder I have to work. Okay, I have to teach you things that will make you move, tell you things that will make you move. Thành đó một cái lời võ, you see, like giống như mình tập võ đó, mình đẩy qua đẩy lại đó. You see, it's like when you go into boxing, you jab and then jab, you move back and move forth. Never mind, you guys don't appreciate the humor. Never mind. So what happened is that these beings would like to fly, these heavenly beings would fly to the earth to play and eat and play. Thì hồi đó họ mấy cái cõi thiên thần ta bay xuống cái quả đất này để mà vui chơi, ăn uống, nhất là ăn sô cô la đó, especially chảo cơ ly là hẳn hảo chưa. Okay, and so they kept on coming and eating to the point where they no longer can fly back. Thì họ tới đó, càng ăn càng nhiều, thì càng một ngày nào đó họ bay xuống đây để mà ăn cái sô cô la, xong rồi á, ăn xong rồi á, bay không được nữa, mất cái khả năng bay. They lost the ability to fly. Okay, họ không thể bay được nữa. So now they have no chance, they have to stay here. Họ không thể bay được, họ phải ở lại đây. That's how it became Adam and Eve. Đó, họ trở thành ông Adam và bà Eva. It's true. That's the first Adam and Eve of the world. Okay? Yeah.
So it's not from Adam's ribs that Eve came about. Okay, thành ra họ nói là đời xưa mà nói là cái bà Eva là từ cái xương sườn của hay là xương heo gì của ông Adam mà làm ra, là không phải. It's not true. Now you know the truth. Now you know the truth. This is the Buddhist truth. Absolute Buddhist truth. Yes. Thiên, quả tiên, cái người tiên như mình. And turns out, by the way, the first settlers on the earth are very pretty. Oh, the god and goddesses are very pretty. Cái thời mà quả thiên thần họ xuống đây, cái đời đầu đó, thế hệ đầu đó, họ đẹp dễ sợ lắm, đẹp trai đẹp gái dễ sợ lắm. Càng ngày mình càng xấu thêm. Tại họ có phước thì họ đẹp lắm. Rồi cái người mà càng ít phước càng ngày nó càng xấu. Từ từ thầy kể. She says, what happened to them since they can no longer fly back to the heavens? What is going to happen to them? I said, I tell you later. Huh? No, not at all. They are. Yes. Second question. Same question. Why they couldn't fly back? The question. Why is that you lose the ability? They lost the ability to fly. Tại sao nó không thể bay được? Why is that? They came to the atmosphere. Almost. Yes, but why? I didn't tell you the whole story. Now you're hearing the rest of the story. Yeah. One day, they flew down, they ate, and then boom, they can't fly anymore. They can't fly anymore. Bỗng nhiên, thường bay về được. Xong rồi bỗng nhiên không bay được. Just like that. Tại sao? She said because they lost the ability. I give you a very simple analogy. Tôi cho mình một cái ví dụ rất là cụ thể. Yes, Kim Điền. Erase that name. Did you get that? The Vietnamese say that because you eat so much chocolate, you gain weight. And then your wings are too small now. Oh, you guys are so bad. No, wrong. There's a reason for that. There's a Buddhist reason for that. It's kind of let me see, try this if you can understand. Có một lý do mà không biết là theo cái lý luận của Phật giáo, không biết vị có hiểu được không? Cái này là tại vì cái vị khi mà chấp trước nó nặng quá đó, nó không thể nào tách ra được. The simple reason, the simple principle is that when your attachment is so heavy, you cannot detach from it. You cannot separate yourself from it. Because you're so attached to the crust of the earth. Deep down, they want to eat so much that they cannot. Now they're so attached here, they cannot lift off anymore. You will. Thì giống như họ ham mê cái sô cô la quá, nên họ muốn đi, họ rời không được nữa. Bộ như họ mất cái khả năng mà tách ra. Just like you love your wife so much, you can't bear to separate from her. Am I correct? We all know what we're talking about, right? Thành ra cái gì giống như mình thương chồng mình, nó độ mình mỗi lần mình rời chồng mình thấy nó khó chịu, nó đau khổ vậy, thành mình thể nào bứt rứt mình bỏ không được. Tại nó như vậy, ý nghĩa nó như vậy đó, nó dễ sợ lắm. This is a nature in Buddhist, the Buddhists call attachment. Cái này gọi là cái chấp trước. Cái gì mà càng chấp trước càng nặng, chừng nào thì càng khó mà tách nó ra. The more you attach to your children, the harder it is for them to leave you to go to college. Cái vì giống như con cái mình á, mình thương nó, mình chấp trước nó quá, thì bữa nào nó lớn rồi, nó đi học đại học, nó không đi không được.
Nó cứ ở bên cạnh mình hoài. They hang around you. They can't bear to leave you. Okay? Even if Harvard, Stanford, gives them a mission and full scholarships, no. I'd rather be close to you. There's more important things in life. Okay? So that's the nature of the attachment. Cái chấp trước nó nặng chừng nào, mình nó càng như nó, cái chấp trước là mình thích chừng nào, nó giống như nó cột mình lại. So the attachment, like if you like someone, it's like you shackle, you bound, you train that person. Từ đời xưa giống như nô lệ vậy đó. Quý vị mà thương người ta giống đời xưa nô lệ bị cột cái xiềng xích lại người ta. Agree, disagree? Can you buy that? Quý vị có tin như vậy không? It turns out when I first read this story, heard of the story, I couldn't understand why is that they couldn't fly anymore, they couldn't lift up anymore. Trước lúc mà thầy nghe câu chuyện này, thầy cũng nhớ, rồi xong đọc câu chuyện lại một lần thứ nhì nữa, thì thầy vẫn hiểu. Tân tu đó không hiểu tại sao ngồi thiền mà tại sao người ta không bay được nữa, nó vô lý vậy sợ. And later when I started teaching, I see how attached you guys to each other. I said, that's why. Rồi sau này khi mà thầy bắt đầu dạy đó, thấy quý vị mà cứ bám víu nhau hoài, thầy mới hiểu cái tụi này tách nó vô ích, tách cách nào tách tụi nó được. It's impossible to separate you unless we kill you. Yes, sir. It's more likely to be a physical reason. The composition of the body changed. No, not at all. It's the psychological. It's spiritual. It's emotional. It's more than physical. It's not physical at all because physically you don't change that much. It's just like you can get up, but you refuse to get up. You understand those moments where you know you're capable of getting up from bed, and yet you refuse to get up because you're too depressed. Sounds familiar? Oh, that one. Yeah. Sunday morning. Saturday morning is a meditation class? Nah. It's good for you? Nah. Okay? So you're physically able, but somehow you cannot bear yourself to lift up. That's what happens to you. Thành ra cái con người mình nó hay dễ sợ lắm quý vị. Mặc dù mình làm được nha, mình đứng dậy mình đi được, nhưng điều mình không chịu đứng dậy, mình không chịu bay. Cái tâm mình muốn như nó không chịu. Mình biết rõ ràng mình nên đi đó, mình nên bay đó, nhưng điều mình làm không được. Từ cái tâm mình đó, your mind stops yourself. You stop yourself. Because of your heavy attachment. We're talking about very, very heavy attachment. Đây là những cái chấp trước mà càng nặng chừng nào thì càng khó mà dứt bỏ, lìa bỏ. Yes. So it's like the attachment that we have to eat every day for your vegetables. Yes. That's why you cannot fly. Because you like to eat the grains, like you eat the buffaloes. You like to eat the squirrels. You like to eat the fish. That's why it's very difficult for you to fly. Còn giống như tương tự như vậy, thời buổi này chúng ta đó, quý vị thích ăn thịt, thích ăn cá, thích ăn bò, thích ăn vịt, thì những con nó trên đất đó, thành quý vị khó mà bay lên, tại vì chấp trước cái chỗ này. Nhất là quý vị thích cái nhà, quý vị phải you like your Hondas. Can they eat birds to fly? No, you have to eat a lot of birds because now you have to deal with your house and your car. You see that? You have many more heavy attachment to things here than things in the sky. Thành bởi vì quý vị biết không, nói một cách nói cái rõ ràng nữa, nếu những người mà đi vào tịnh độ đó, ta nói ta đòi tây phương cực lạc đó, mà cứ lo ôm những cái đồ cái cõi này không, sao mà đi tây phương cực lạc được? Ý nghĩa là vậy đó. So for example, in Buddhism, there's some school of Pure Land Buddhism where you try to go to Western Bliss Pure Land, and yet your entire life right now is built upon grasping this earth here, what your possessions here, your friendship here, your relationships here, your possessions here,
and you cannot bear to let go of your possession, your things, how can you think, what makes you think you're going to go to the Pure Land when you die? You, after you die, you're still attached to your possessions. You still hang around. Your spirits will still hang around you. Thành quý vị thấy, nếu quý vị cứ chấp trước cái nhà cửa, chấp trước xe cộ, tiền bạc, với là họ hàng mình ở đây đó, anh em mình ở đây đó, ok, cái đầm ấm, cái thoải mái của mình ở đây đó, thì khi quý vị chết đó, cái linh hồn quý vị làm sao nó bỏ đi được? Làm sao mà đi vãng sanh được? Không ai dạy cái gì đâu. No one ever teaches these Buddhists about this. They said, it's okay, it's so easy. Yes. So it's not about actual physical way. It's the mentality. You cannot let go. Tại vì cái tâm quý vị nó bỏ không được, không cách nào mà bỏ được hết. Does it ring a bell? I want you. This is an important part of the lecture today because it may take you more time, maybe many more years before you understand why. That sometimes the attachments are the worst enemies you have. And từ từ quý vị trong tương lai quý vị sẽ thấy là cái chấp trước là cái mà nó tệ hại không thể tưởng được. Nó cột chân quý vị lại, bỏ đi không được. You cannot let go of the heavy attachment. Không cách nào bỏ được hết. Thương con là chết ngắt với con. Xuống ngày ôm nữa thôi. Nó lớn 40 tuổi mình vẫn ôm nó như thường. Không cách nào bỏ nó được hết. And this is why the parents, even most parents, after the children grow up, they still are very attached to their children. They can't let go, right? Sounds familiar? Yeah. Can't let go. You can talk all you want, but ultimately, when something bad happens to them, it hurts so much inside, doesn't it? I know. I have so many children. Okay? Quý vị hiểu không? Thành ra cái này từ từ quý vị sẽ thấy, nhìn lại cuộc đời quý vị sẽ quay. Cái tình thương mình với những người thân yêu của mình, con cái mình, vợ chồng mình đó, khó mà bỏ lắm. Tại vì nó ray rứt ở trong này, không cách nào mình rời nó được. Tại bởi vì cứ quấn quýt nhau hoài, kiếp này quấn quýt với nhau, kiếp sau chờ tới kiếm nhau quấn quýt tiếp. That's why lifetime after lifetime, you find each other and renew the relationship, all those feelings that inside your heart. Thành đời kiếp mình cứ tìm nhau hoài. You know that? We find each other lifetime after lifetime. Cứ kiếm nhau hoài, cứ lùng nhau, rượt nhau. Yes? Now the question is that what did they do to survive once they settle here because they have no professions? Hồi xưa, cái hỏi là hồi xưa khi mà họ định cư lại đây đó, thì làm sao họ sinh sống được? Right? Tại đâu có biết trồng trọt. They didn't know how to cultivate, to plant. They didn't know how to farm. Hồi đó đâu có biết trồng trọt, đâu có biết săn bắn đâu. There's no weapons. Okay? They don't know what to do. Okay? The gods in the Hammer, they don't use weapons. Họ không có cái vũ khí. Làm sao mà sinh sống bây giờ? It turns out that during those time, cái thời đó, okay, after the Earth's crust is gone, okay, sau khi cái sô cô la đó trên mặt đất nó hết rồi đó, okay, because it's so delicious, it's so nutritious, you do not. That's all the nutrition you need to survive. Từ hồi đó, ngồi ăn sô cô la không là quý vị đủ để mà dinh dưỡng để mà sống rồi. Không cần làm gì hết. Chỉ uống nước và ăn sô cô la thôi. Hồi đó nước nó ngọt như là sữa vậy. Back then, even the water is as sweet as milk. Much sweeter and much more nutritious than milk. Cái nước hồi đó nó còn dinh dưỡng hơn là sữa ngày hôm nay, mà ngon sữa ngày hôm nay mình uống. Sữa dê, sữa bò thầy không cần biết, bất cứ là sữa nào quý vị kiếm là đều thua nước hồi xưa. Okay, any kind of milk, you know, even those things from Costco, nowhere near the water. It's how nutritious it was. And then after the earth's crust is gone, thì sau khi mà họ ở lại, sau mà họ ăn mấy cái sô cô la nó hết rồi á, thì gì xảy ra? All of a sudden, grain sprout up. Hồi đó tự nhiên cây nó mọc lên. Without any farming whatsoever.
không cần trồng trọt, tự nhiên cây nó mọc lên. And those grains, all you they have to do, they have to do no farming. They get the harvest the grain and then cook it, and that's how they survive. Hồi đó họ chỉ cần ăn mấy cái gì đó, mấy cái hạt đó nó mọc lên đó là đủ sống rồi, không cần làm gì hết. Okay? And then because of that they multiply. Hồi đó họ sinh đẻ rất là nhiều, tại vì không cần làm việc gì hết. Okay? So now eventually now the grains gets less and less, and then they force themselves, now they become forced to learn to farm. Lúc đó họ mới bắt đầu, những cây nó bắt đầu nó bớt mọc lại đó, thì bắt đầu họ phải cần học để mà trồng trọt. Và họ quan sát được cái cách tại cây nó mọc ra sao. They observe all these time of how these grains appear and how they mature and so on. Okay, and somehow they figure out how to farm. Yes. Cái sô-cô-la tự động nó hiện ra như vậy. Còn giống như vàng nó hiện ra trong núi vậy. Mình không cần làm gì hết, nó hiện có sẵn vậy thôi. Vậy đó. Không giống như là mấy thầy mấy cô đều không làm, như có người tới cúng, không cần làm gì hết đó. Cũng như nó hiện ra. Đúng vậy. So she says, how come these grains appear from nowhere? I said, well, it's because the nature of your blessings. When you have the blessings, you won't starve. You cannot starve. Khi quý vị có phước á, quý vị không chết đói được, không thể chết rét được. You cannot die from cold. Okay? That's why it's called blessing. Bởi vì gọi là cái phước. Cái phước là những cái mà quý vị có để nó cung phụng cho quý vị. Cái gì mình cần thiết là cái phước sẽ đắp cho mình. Okay? So naturally, the crust is from the blessings from these heavenly beings. Thôi bởi quý vị thấy cái phước càng ngày nó càng vơi. So that also illustrates the point where your blessings will lessen if you use it up. Remember, these beings, they use the blessing to go play. Notice that. Quý vị thấy những cái vị thiên thần này từ cõi sơ thiền, họ dùng cái phước của họ để đi chơi. Để phước nó vơi. Thì vơi đến độ phải tới gặp ăn cái sô-cô-la để càng ngày nó càng vơi thêm. So now, because they're exhausting their blessings, they encounter this chocolate, they eat, and they will precipitate the loss of the blessing. Ăn càng nhiều thì phước nó càng vơi chừng đấy. Đến độ nó không thể bay được nữa. Now the blessings run out to the point where they cannot fly back. So what they must do, must continue to use more of the blessings. Một khi phước nó vơi rồi, nó được đà rồi mà quý vị thấy nó kẹt lại đây thì phải làm gì? Là phải xài phước tiếp mà sống sót. Cho khi mình hết phước mới với phước đầu phải làm việc. Dễ sợ. So they have so many blessings that they can live without having to work, to the point where when the blessings run low, then now they have to plant and farm. Does it make sense? That's the nature of blessing. Đó chứng minh quý vị thấy là cái phước báo nó quan trọng như vậy. Okay? That's how it happened. Từ từ rồi họ mới trồng trọt, xong rồi mới nghĩ là cái phước bắt đầu nó nặng hơn. Then the blessings also run out more, so now they have to hunt. Bắt đầu phải săn bắn. Bắt đầu tạo thêm nghiệp nữa. When you hunt, your blessings run out even more quickly. Quý vị phải săn bắn là cái phước quý vị nó còn vơi, nó còn lẹ hơn nữa. Yeah. Chẳng như mình đi làm giàu, for example, you make a fortune. Are you creating blessing or using your blessing? Những cái người đi làm giàu đó, những cái gì đang làm tạo phước hay là dùng phước? Using up your blessing. Okay? Có ngân really? Ngồi suy nghĩ. Really? Làm nhiều tiền quá phiền lắm con ơi.
hết phước, vơi phước lắm. So that's why when you make a lot of money, you're using up a lot of blessings. This is why the rich people are so blessed that they make money and then what? They use money to do philanthropy work, which creates more blessings. Thành người giàu đó, ta tự động ta dùng cái tiền người ta để ta làm chuyện từ thiện, xây nhà thờ này nọ, thì họ tạo thêm phước cho họ. Đúng rồi. Không có vơi mà tăng trưởng. Họ khôn thì nó tăng trưởng, mà nếu như họ mà không khéo léo thì phước nó vơi, là họ sẽ đọa. Nhớ cái quả thiên thần từ sơ thiện nó đọa từ ngày nó càng khổ. Nó rõ ràng như vậy, tại họ không chịu tạo phước, họ chỉ xài phước thôi. So the point that the story here today illustrates is that if you continue to use your blessings, eventually you will run out, you will get in trouble, you suffer. That's the nature of suffering. You suffer because your blessings run out. Là quý vị khổ là tại vì phước báo quý vị nó vơi. Yeah. So, for example, the Westerners or the now modern day people, they have this concept of leaving money to their children. Okay, and like maybe I know some family is very rich, and the kids will ruin the family fortune very quickly. It happens because instead of leaving money for them, we should leave blessings for them. This is what modern day people don't understand. Thành cái người mà thời đại này ta không hiểu cái chuyện đó. Ta nghĩ cái tiền thôi, ta nhìn cái tiền thôi. Là cái tiền đó là cái nợ. Thành ra cho tụi cái gia tài bằng cái phước báo nó quý hơn là cho tiền. Okay? Any questions? Alright. So anyway, going back to trả lời được xong chưa? Bớt thắc mắc chưa? Ta sinh sống. This is what happens. So naturally, the people now over time, as future generations came to this to the world, the future generations become less blessed. That's why they have to work harder. Thành ra cái tương lai, cái hệ thống sau này mình càng ngày mình cực khổ nhiều, tại vì mình càng ngày cái phước báo mình càng ít. Okay, and that's the nature of blessing. Cái đó of suffering. Bởi vậy vì phước báo ít, thành quý vị phải chịu khổ. Okay, like it or not. So that's what the Buddha said. The Buddha says, since these two king gods, God kings, JK, okay, God kings made a request. The Buddha explained. What did he explain? Suffering, the Four Noble Truths. Thành ra khi mà những hai cái vị mà vua trời này quỳ xuống thỉnh Phật nói pháp, thì Phật nói gì? Giảng về cái tư diệu đế. Okay? He says, your existence is an existence of suffering. That is the truth. Okay? Đức Phật mới nói là cuộc sống quý vị là cuộc sống của cái khổ. Okay? And for worldly people to say, no, my life is not suffering, it is equivalent, tantamount to denying reality. Oh yeah, you're fooling yourself. Anh quý vị biết mà, cái người thế gian mà ta nói là cuộc sống chúng tôi là rất là sung sướng hạnh phúc, đó là họ không dám nhìn vào cái khổ của họ. Họ chỉ muốn nhìn cái sướng thôi. Because it hurts too much to look at your suffering and your difficulties and your trouble. Tại sao mình nhìn cái khổ của mình nhìn cái phiền não của mình nhìn cái khó khăn của mình, thì cái đó nó làm mình khổ sở lắm. Cái tâm mình nó khó chịu dễ sợ. Cái đó là chứng minh cho quý vị biết quý vị khổ mà quý vị không dám nhìn cái khổ.
That's the proof right there. You're suffering. That's why you refuse. You're afraid to look at your own suffering. If you really have no suffering, you would not be afraid to look at your own suffering. Nếu quý vị mà không có khổ đó, thì quý vị không sợ đâu, không sợ khổ đâu. Not afraid at all. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? The self-denial? How can we help with self-denial? Just pinch. Does it hurt? Yeah. Thì nói mà sao mà mình tránh cái sự từ lừa dối mình. Tôi nói là chứ quý vị dám nhìn cái khổ mình ngay cái thân này là cái khổ. This body is full of suffering, and yet we do everything in our power to disguise the nature of the suffering of the body by thành ra that's why the cosmetics are so popular. Quý vị thấy thành ra tại vì mình có cái thân này là cái thân của cái khổ, thành quý vị làm tất cả mọi cách để mà ăn mặc cho đẹp đẽ, son phấn này, để mà không dám nhìn, để mà che lấp cái khổ của mình. We do everything to mask our suffering because it hurts to look at the suffering, hurts to look at the truth. Nhìn thấy cái sự thật á, nó khó lắm, nó đau khổ lắm, nó khó chịu lắm, phải không cô? Because if all you can do is look at your suffering all day, you go crazy, right? Nếu như quý vị nhìn cái khổ mình không cả ngày, quý vị sẽ nổi khùng á. Because the truth of the matter is that we have so much suffering in our existence that we know, and that's why we got wise and we say no, let's not look at it. Look something else that's more acceptable. And that's the natural reflex response. Thành ra quý vị mình biết mình khổ nhiều á, thì mình né, mình nhìn cái khác, mình không nhìn cái khổ nữa. Thành ra từ kiếp này qua kiếp khác, đời này qua đời khác, ai cũng né nhìn cái khổ, toàn nhìn cái sướng không. Because that's how society conditions us to look at the happiness and not suffering. Thành ra xã hội này, cái giáo dục này khuyến khích quý vị nhìn cái sung sướng mà không nhìn cái khổ. Thành ra quý vị ngồi mà nghe giảng kinh, for example, you listen to the dharma lecture. Okay? What happens to you? The legs hurt. We're helping you bring back to your own reality. Quý vị thấy không? Ngồi nghe giảng kinh thì cái chân nó khó chịu, người nó khó chịu, thì cái đó là cái khổ rồi. See, look at her. She can't even stand up. Tội ông bà đứng vậy không được. You see, that is suffering. What else is there? And that's the nature of the lecture. Quý vị nghe pháp như vậy, cái pháp nghe tự động cái lưng nó đau, cái chân nó đau. That is the dharma that the Buddha teaches, suffering. Thành cái pháp Đức Phật dạy là nhìn cái thực tế chúng ta đó, thiệt sự là chúng ta khổ mà chúng ta không dám nhìn thôi. Yes or no? Đời là khổ. Yes. So I have a friend, she's very nice, and every time I see her, I can see she's so stressed. Yes. Because her energy is very hyper all the time. Right. So I really, I don't want to say you're stressed, or I say, how do you feel, and talk, and then finally I wanted to into this meditation. But she's like, I'm not really stressed. Yeah. Then I can't help anyway. You cannot help her unless she asks for it. Just because she's stressed out doesn't mean that she's going to accept your help. There's a difference. The difference is I'm so stressed out versus I'm so stressed, help me. You have to wait for the help me. You help prematurely. They don't mean it. They don't mean it. Like that guy yesterday. I'm not teaching. Unless you mean it, I'm not going to teach you. He says, see, you weren't here yesterday. Cô hỏi là có bạn cô là nói là cô tinh thần căng thẳng quá mà cô chịu không nổi nữa. Xong cô này dạy cô là cách thiền. Rồi cô cách thiền không, tôi không thiền,
Thì thầy mới cười, thầy nói là cô á, giúp cô này quá sớm đi. Chừng nào mà cô khi mà thiệt sự mà yêu cầu giúp á, mình mới giúp được. Mà cô mà không yêu cầu giúp, mình giúp không được. Người ta phải thành tâm mình mới giúp được. Người ta muốn, thực sự muốn mình mới giúp được. Người ta không muốn, mình đừng có phí thì giờ. If they don't want it, don't waste your time. Especially your husband, your children. You think, oh, I learned such wonderful things today. And you go home and say, hey, honey, would you like to know what I learned today? He said, no. But I want to tell you anyway. This is how you behave. Cái gì mỗi lần mà tới nghe chùa, nghe giảng thích thú lắm. Về nói, này anh ơi anh, em bữa nay em tới chùa học cái này hay lắm, anh muốn nghe không? Không, tao bận rộn, qua tivi vui hơn. Mà em muốn nói anh nghe anyway. Nói rồi là nhất định đè đầu người ta, nhồi sọ người ta. Mình phải đợi con ơi, con đừng có ép người ta. You cannot oppress people. You cannot force upon people. You have to wait. Nó phải đợi cho nó thôi. Mà nó chưa sẵn sàng, mình ép nó cũng vô ích thôi. If they're not ready, you cannot force upon them. There's nothing we can do. I look at you and say, I'm not sure I want to talk to you about suffering. That's what the Buddha says. No. You don't want to hear about suffering. Cái vị nghe không? Đức Phật cũng vậy. Đức Phật nói là thầy Như Lai muốn dạy cho con sự thật về cái khổ của con. Cái điều nó dạy lắm, nhưng con đâu có muốn nghe, nó dạy lắm. Chỉ vì hai ông vua cái yêu cầu Đức Phật nói đi, thay đại diện để mà nói chúng ta, Phật mới nói, còn không có người thỉnh, Phật không nói đâu. That's what happened to the Buddha. He says, you guys are such bad shape, such dire straits, but you don't want to hear. Why should I tell you? You're not willing to listen. It's not until those two God kings requested. That's why I said, okay, since you really want to save them, I will try. Okay? Because somebody requested. Có người đi. Cái pháp nói là phải có người thỉnh mình mới nói được. So therein lies the principle. Do not explain the dharma unless it's requested. Remember that. You are not in a position to second guess people. Okay? You don't know, then you don't do anything. You only act upon what you know. You don't want to second guess people. Okay? Cô hỏi sao mình biết người ta muốn mình giúp mà ta hỏi không được, ta nói cái đó là không phải chuyện của cô. Cô chỉ hành động, làm những gì theo cái hiểu biết của mình thôi. Và cô sao dạo này ốm vậy? Ốm. Có ốm không? Cũng thường hả? Okay, I think she lost about 1 or 2 pounds. Nhưng mất 1-2 kg nữa. Chắc trời nóng hả? Trùng ruột. Nó thực sự là khổ. So the rule of thumb is do not try to explain or help people unless they really mean it, unless they ask for help. Cái gì phải nhớ là mình biết, không có nghĩa là cái phải giúp người ta được. Mình biết người ta sai, especially when you know they're wrong. Okay, you still have to wait. You still have to wait. Okay, you know your husband is so wrong. You know your boyfriend is so wrong. It's nothing you can do. You have to wait. Mình phải đợi thôi. Mình biết là rõ ràng ta đang hại họ, mình chịu thôi, mình nói được. Đức Phật, take the example of the Buddha. He knows that you are hurting yourself. You are exhausting your blessings. There's nothing he can do. Nói không nghe, nói làm cái gì?
Nhưng bà Quan Ngân nói em bà mắng lại. Phải không Quan Ngân? Just like Wu 3 years ago, she came home, she told her sisters, I said, you should come to the temple. There's a great monk in roast meat. What are you talking about? Stop speaking nonsense, old woman. Đúng không? Mấy bà mắng nghe lập tức không? Càng già càng lẩm cẩm. Gặp mấy ông thầy trẻ bị mấy ông dụ. Ông dụ ngọt. So not only did her sisters told her 3 years ago, what a nonsense you're talking about. You're getting too old. Now the young monks are speaking soft words and sweet words to you. You believe everything. I was younger then. I was younger. Đồ quỷ này. Đồ quỷ. Yeah? Okay. You know what Vietnamese đồ quỷ means? It's very nice. We're not that lucky. Okay. So the point here is that don't you cannot help. The truth of the matter is that when you speak Dharma, when you explain things to people, you want to make sure they really want to hear. If they're just asking, yeah, help me out, like a lot of Vietnamese tell me, yeah, explain it to me. I say, no, I don't know anything. What they mean is that the Vietnamese, you have to understand this, by the way, Shana, you have Vietnamese students, is that, Master, please teach me. It means that show me something I can laugh at you. Yeah. That's why, no, I don't know anything. And they said, really? And so what happened is that you want to make sure they're sincere before you speak Dharma. Trust me, I have been too experienced. I'm way too experienced for this. Nên thành thầy gặp mấy bà mấy cô nó thầy nói pháp có quen. Đúng rồi. Tuần sau vậy. Đừng có dạy nói pháp con ơi, đừng có dạy. Đừng có nói pháp. Chừng nào ta thành tâm, ta quỳ xuống ta lạy rồi mình nói pháp. Okay? Back then, by the way, before the Buddha spoke the Dharma to these two God kings, they knelt down and put like this before the Buddha spoke. Quý vị nhớ như vậy, nhớ cái hình ảnh này là hai ông vua trời đó nha. Trời không phải trời không mà còn vua trời nữa, quỳ xuống trước mặt Phật chắp tay lại, Phật mới nói. Dễ sợ như vậy đó. Nó khó như vậy đó, nghe pháp khó như vậy đó nha, chứ không phải dễ đâu. Remember how difficult it was for us to get all these teaching, because these God kings have to work so hard. They have to kneel down as a God. You know, God kings do not kneel to people. Quý vị biết không? Cái cõi trời, ông vua trời không có quỳ ai hết, nghe biết không? Mà dám quỳ trước mặt Phật để mà thỉnh. Nó khó như vậy đó. That's how difficult the Buddha was. Okay? Is it clear? So don't be eager to speak the Dharma. Just shut up. You wait until they really are ready and really want to change. Cái vị chỉ đợi khi nào mà họ cực khổ đến tuyệt cùng rồi và họ muốn thay đổi thì mình mới giúp được. Còn mà nói sớm hơn á, nó sẽ bác bỏ cái lời mình nói. If you speak too soon, they will disregard it. They will argue with you. The man yesterday, he argued with me. I said, okay, I back off. See? Because when you're really ready, you have to understand this, folks. Thì hiểu chuyện như vậy nè. Đó là cái tế nhị của cái nói pháp. This is the subtleties of speaking the Dharma. We in Mahayana speak the Dharma in order to help you. Bên Phật Pháp Đại Thừa chúng ta đó, khi các thầy các cô học nói pháp đó, là để mà giúp quý vị. It's not about trying to get money out of you. It's not about trying to make gains for ourselves. Các thầy các cô nói pháp không phải cái mục tiêu để làm tiền hoặc là xây cái chùa lớn hơn.
Mục tiêu nói pháp này để giúp quý vị đắc giải thoát. We speak dharma in order for you to help you end your suffering. I don't know about the other schools of Buddhism. Where I came from, my master spoke the dharma every single time he opened his mouth is to help me end my suffering. 20 years I'm trying to realize that. 20 năm trời thầy mới hiểu được cái chuyện đó. Ngài tiến hóa này một lần mà tất cả những pháp Ngài giảng đó nó đều để liễu cái khổ của mình. It's all designed to help us end your suffering. Yes. So why do you just spend a lot of time to listen to it and then give it explanation at the end if it's not? I'm sorry. Repeat that. So when you already know that he's not ready to listen, Mm-hmm. then why do you spend time to listen to it and give him the explanation that he needs? I still don't get the second part. You know he's not ready. So what are you doing? Why what? You were explaining to me yesterday the things. Yes. If he's not ready to listen, why do you still explain? He's not ready to learn how to deal with his problem. He's not ready to learn from me. That's why I back off. We agreed that he should do something about it. But when I tried to get him to explain to him how to go about it, because I explained about Tai Chi, I explained about acupuncture, I explained about meditation, the obvious question is that, who do I go? Where do I go? But he's not ready for that yet. That's why I back off. You see, you can go so far with people. I'm not saying you should ignore them completely. Okay? There's something called civility, something called preparing them. And you can go so far, then you back off. Okay? Because it's good for them. Remember, the process is to help them. So I bring him to the point where I can help him, and then when he cannot receive anymore, I back off. It's up to him. He needs more time. He needs more time. He needs more blessings. He's not ready to learn how to fix his problems yet. Because I tell people, I say, do this because it's going to fix your problem. They say, nah. So I say, okay, I back off. My job is to tell you there's a way to fix it, and you say, no, I don't want to do it. I say, fine. It's not my problem. You cannot blame me anymore. I'm done. You understand? I have my conscience free and clear. I'm not like you. Oh, I should have said more. I should have helped him. No, I help everyone. But then when I realize I'm a lot faster than you, when I realize you're not able to receive anymore, you are not interested, you're not ready to understand how, what to do next, what to do next, what to do next, I back off. Okay? Thành ra câu này câu hỏi. And this will happen yesterday, by the way. There's a man who has have a knee replacement on his right knee. And the problem has been going on for 25 years. Ngày hôm qua có cái ông người da đen từ nửa bước tới. Ông thay cái đầu gối. Tại vì cái sụn của ông á, nó tiêu luôn rồi. Because the cartilage is all gone. So he had to replace it. The knee with a ball of stainless steel. Thành thay cái đầu gối bằng một cái hòn bi bằng sắt mà không inox, nó không sét. Okay? So now the knee is like that. Now he can she says he has the same problem. Okay? And the problem is he knew about the knee problem for 25 years. Ông đó bị cái đau chân này cách đã 25 năm rồi. Thành ra 5 năm trước ông phải thay cái đầu gối tay phải. So 5 years ago he had to replace his knee, right knee. Now he's preparing to replace his left knee. Bây giờ cái chân trái đó phải sắp thay tới nơi rồi. Thì ông hỏi có cách nào không? Thì nó có chứ. Có phương pháp để mà không cần thay nữa. Okay? Ông chỉ đủ phước để nhận được chân đó thôi. So I said, yes, there's a way for you not to replace the left knee. Okay? And that's all he wants to hear.
And then he's going to decide. He decided he's going to search a way himself to find out how to do it, how not to have to replace the knee. Okay, that's as far as he could go. Thành ra cái phước ông nó chỉ được nghe rằng á, là có một cái cách gọi là thiền. So there's something called meditation that can achieve that goal. Có cái phương pháp gọi là thiền, nó có thể giúp ông không cần thay cái đầu gối trái. Thì ông đủ phước để nghe được chuyện đó thôi. Rồi khi thầy muốn nói nhiều hơn, thì ông muốn nghe nữa, thầy ngừng lại. So that's what happened yesterday. I can push so far and I back off. Okay, so each of you is so far you can go, is so far I can teach you, and then I back off. I wait for 3 years. Nhiều khi mình dạy mình chỉ trồng cái chủng tử thôi, thì mình đợi người ta. You see what? Because now the man is going to say meditation. I should look more into meditation, especially child. Let him do his research. Yeah, that's his style, right? Tex? You're going to go and find your own things and read up on things and decide for yourself what's good for you. Okay? That's how some people are. You have to respect that. Cái đó là cái chuyện người ta như vậy, cái cách ta hoạt động như vậy. Mình chỉ được như vậy thôi, mình chỉ làm được chuyện đó thôi. Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So the Buddha, going back to this story, and by the way, if he learned Chan in about a year or two, he'll be fine. Because he works very hard. Unlike you, he's hungry. He wants to save his knee. Okay, he's determined, but he doesn't have the blessings to learn how to do it. He doesn't have the blessings. It manifests in the form, I'm not willing to teach him. I don't feel like teaching him. Because he has the blessings to motivate me to teach him. You understand? Because I feel I'm wasting my time teaching him. All right. So the Buddha, when he spoke the Dharma, he spoke about the truth of suffering. He says the human existence is an existence full of suffering. Cái Đức Phật nói là cuộc sống của con người chúng ta đó là cuộc sống của cái khổ. Okay? Có khổ não. And there is the suffering within suffering, có những loại khổ. Going back to slide 136, cái khổ trong cái khổ, khổ trung khổ, khổ trung khổ. The suffering within suffering. This is example of the you are suffering already, and it gets worse for you. It doesn't get any better. For example, you are poor. Okay, you don't have money, you cannot afford to eat. Now you're sick, you need medicine you cannot pay for, on top of being hungry. Okay, that's called suffering within suffering. Khổ là cái vị đã khổ rồi, cực kỳ khổ rồi, nó còn khổ thêm nữa. Chẳng hạn như mình đã nghèo khó rồi, không có đủ tiền ăn uống, ăn mặc, sinh sống, rồi bỗng nhiên đã như vậy rồi, không có việc làm, xong rồi bị bệnh nữa, liệt giường nữa, không đi đâu được, không có thuốc uống, là khổ. So this is the suffering of the people who are in dire straits already, and it gets worse for them. Okay, that's a kind of suffering. This is very, very difficult to endure. Cái khổ nó khó chịu dễ sợ. Okay, mình hết sức, mình gọi là mình cứ bị càng ngày nó càng tệ thêm mà. Okay, you're sinking. Okay. And there's something else called the suffering of decay. Cái khổ thứ nhì là cái khổ người có của cải. Và khi nó bị mất cái của cải, hao mòn của cải, cái khổ nó khổ dễ sợ lắm. And there's also the suffering of decay, meaning that you are well off, but you lose it. And that suffering is incredible. In fact,
the suffering of decay is slightly worse than the suffering of within suffering. Thực ra cái khổ mà hoại khổ này nó còn tệ hại hơn lấy cái khổ nữa. Biết cái đó không? Because when you have so much, you don't know what suffering is like. A little bit of suffering is unbearable to you. Tại vì khi quý vị có đầy đủ rồi mà không biết khổ là cái gì thì một tí xíu khổ thôi quý vị chịu không nổi. Okay? Khi mình khổ rồi, nó khổ thêm mình quen cái khổ, cơ thể mình quen cái tâm tình, mình quen chịu đựng cái khổ quen, mình còn chịu đựng được, chịu đựng thêm được. Okay? Còn cái người mà sung sướng không bao giờ biết cái khổ gì, chịu đựng không nổi. So when you poor, you condition to you expect to suffer. Okay? But so when it gets worse, it's still manageable. But when you have a lot, you know what suffering is. Then when you suffer, it's just totally unbearable. And then the third one is the suffering of life process. So cuối cùng cái khổ của cái mạng sống. Có nghĩa là sao? What does it mean? That you die. There's nothing you can do about it. Cái khổ này là khổ mình đang chết, mình không làm được cái gì hết. Okay? It's one of the terrible things. Mình đang chết, cái cơ thể này nó đang chết từ từ dần mòn, mình không làm gì được hết. We are dying slowly every single second. There's nothing we can do about it. Nothing whatsoever. And that's why one of the reasons why people are afraid to look at death, because nothing they can do about it. Thành ra quý vị biết không, trong tâm tư quý vị đó có một cái sợ rất là thầm kín, là sợ chết. Tại mình biết cái chết này mình không làm gì được hết. Thì mình không dám nhìn có lời gì đâu. Mình bị thua, không cách nào gỡ được hết. There's no way for you to fight it. Impossible. That's why no one dares look at death. Không ai dám nhìn cái chết. Nhìn cái sống nó dễ nhìn hơn. It's easy, much easier to look at life. That's why we prefer to look at life and success. We don't want to look at death. Like yesterday, remember? The guy only looked about life, looked about success. Never dare look about death. Can you see it in him? Is it clear? He doesn't dare look at it because nothing he can do about it. Not because he doesn't know. It's just nothing he can do about it. That's his logic. Ngày hôm qua cái ông đó là ông giỏi lắm, người 62 tuổi mà rất là thông minh, rất là thành công. Ông tới chùa thăm, tại cái chân đó, ông bị chân đó. Thì nói chuyện với ông thông minh vậy sao? Ông nói là tôi công nhận là tôi làm cuộc đời tôi thành thế bây giờ cái thân tôi nó bại hoại rồi. Okay? He admitted that he spent his life building a career, having a successful career. Okay? And at the expense of his body. He admitted it. He said, yes, that's why my knees are bad. That's why my elbow I'm going to need a replacement elbow. Ông nói là cái cùi chỏ, cái tay này, cái đầu gối, cái khuỷu tay này cũng phải thay luôn nữa. Cuối cùng phải thay luôn nữa. Khiếp như vậy. Bắt đầu đau rồi. Cái chân trái là phải thay. Mà ông nói cái này bữa nào phải thay luôn nữa này. Cái sụn nó tiêu rồi. Dễ sợ không cụ? 80 tuổi chưa vấn đề, mà ông mới 62 tuổi rồi đủ thứ vấn đề. 80 years old, she can walk without a cane, okay, and she can bow. Ông già đó đâu có lại được. We cannot teach him how to bow anymore. Too much. Làm sao mà lại bây giờ nữa? Cái đầu gối nó tiêu rồi, làm sao mà lại được nữa? Hả? Nó dễ sợ như vậy đó. And he knows how to be successful. He's afraid to look at death. Ông thành công, ông có thành công trong công ăn việc làm của ông, để ông sợ, ông dám nhìn được cái chết. Khi nói chuyện chết ông không dám nói. When we talk about death, he brushed immediately. Remember?
Okay? So, this life process here, you know you're dying, you know you have something called thoughts. They go one after another, is nothing you can do. Cái tư tưởng quý vị nó chạy, hết cái này khởi, rồi tới cái kia khởi, nó chạy liên tục như vậy. Nó quý vị không thể nào ngừng được. There's no way for you to stop it, right? Các ai ngừng được cái tư tưởng giơ tay thử coi. Anyone who can stop your thoughts, let me know, raise your hands. Taoists cannot. Taoists cannot. Not even for a while. They cannot. They have no way of stopping it. No, they extend the life by another process, not stopping thoughts. They cannot stop thoughts. Taoists don't have the technology. Only the Buddhists would have. The Taoists are very far from it. Cái cô này cô nói là đạo giáo họ có thể ngừng được tư tưởng, nó không có, là tụi đạo giáo không cách nào nó ngừng tư tưởng được. Không cách nào được. Thành ra cái Phật giáo mình mới có cái kỹ thuật mà duy nhất mà có thể ngừng tư tưởng, bên Phật giáo mới có, không có tôn giáo nào có, không có chỗ nào có. Only the Buddhists would know how to stop thoughts. Phật giáo mới có thôi, không ai có được hết, không ai hiểu được hết. Okay? And we have so many successful people who can stop the thoughts. Đệ tử Ngài Thanh Hoa biết bao nhiêu có thể ngừng được tư tưởng. Okay? Có những cái con cắt chưa được. Nói tầm bậy, thầy biết. Có cái con cắt được, có cái con cắt không được. Không cắt luôn. Mà khiếp như vậy. The life process here, even you enter samadhi, you cannot stop it. These thoughts, you cannot stop it. Những cái tư tưởng một cái vị sanh đó, mặc dù cái tuổi định của đạo giáo, định của thiền nào đó, nó không ngừng nữa được. Nhỏ hỏi giỏi. Đừng có nói tầm bậy. Có những cái mà con chặn không được. Không phải vì đấy, có những loài mà con chặn không được. Thầy biết mà. Thầy nhìn cái mặt con biết cái loại bệnh con là gì rồi. Okay? So, the life process is the reason you're dying is because, I just said it, you cannot stop your thoughts. If you can stop your thoughts, you will not die. Nói cách khác, cho quý vị nghe cho rõ này. Cái lý do quý vị đang chết á, dần dà là tại vì quý vị không thể ngừng lại những cái tư tưởng của quý vị. Không cách nào ngừng nó được hết đó. Thành quý vị không thể nào ngừng được cái tử thần. Nó đang tới từ từ, phải không cô? Ngày thêm một tí, tới gần thêm một tí. Mình chịu thôi. Tại sao? Mình ngồi ra cái tư tưởng nó chạy hoài à. You cannot stop your thought, that's why. Okay? Thầy muốn mà sống 100 năm á, là phải ngừng tư tưởng lại. Muốn sống 1000 năm phải ngừng tư tưởng lại. Dễ sợ như vậy. Có phương pháp đàng hoàng nha. If you want to live longer, you have to stop your thoughts. Yes. Quên hả? Quên nó là bệnh nhưng mà nó ngừng. Cái đó là bệnh đó con. Nó bệnh lẩm cẩm đó. Nó thận đó. Không ăn ngừng tư tưởng. She says, I know I cannot stop my thoughts, but I forget. I say it's called Alzheimer's. Yes. Chừng nào tới đó thầy dạy cho, đừng có lo. Không làm được. Nói nhiều quá đó mình. Đại khái là tứ quả La Hán trở lên mới ngừng được. Basically, the question is, what level can you stop your thoughts? I say 9 level of samadhi or higher. 9 is Buddhist. Tới một kiểu cửu định là phải Phật giáo mới tới được. Ngoài kia nó không tới được. Ngoài đạo nó không tới được. The externalists, there's no way to get to 9. They don't know how to get to 9. Yes. Yes, you function a lot better.
without thinking. You can talk without thinking. Thì cô này câu hỏi khi quý vị ngừng tư tưởng lại đó, quý vị có thể làm việc được không? Ok? Chẳng hạn như quý vị có thể ăn được không? Because right now when Shana eats, I say, let's eat. Ok, chẳng hạn như cô đừng có ăn, cô này ăn thịt gà. Let's go for a burger. And that's when you drive and you go burger. When you don't have thought, you just hop in your car and you go to Burger King. Excuse me. Tức cười lắm. Khi vì mà không suy nghĩ là mình làm việc như thường, mình không còn suy nghĩ nữa. You can live and yet you don't have to think. This is what you people don't understand. There's no need to think. Yeah, it's true. It's amazing. You don't believe me? I don't blame you. It's no need to think. Huh? Because you can eat without thinking, remember? You can eat and think about, about the East Coast, about Iran, and you're eating, right? You don't need, okay? You don't need to pay attention. Same thing, similar process. You can eat without thinking. Ăn đâu cần suy nghĩ đâu, thấy không? Especially sleeping, you don't need to think. Huh? You dream. You dream, that's different. That's true. Yes, true. Yes. So my question is, yes. If you're 9 or higher, can you eat meat and then not get affected with no afro? So Dalai Lama. I don't know Dalai Lama personally, so I can't. Ask the Thai monks. They eat talk to mistress here. My Vietnamese princess. Cô này có hỏi, tụi quỷ nó hỏi, càng ngày nó càng khó trả lời. The more you ask, the more you allow them to ask, it's more difficult to answer these questions. Hỏi là cho mấy cái người A-la-hán, mấy người mà trở lên đó, họ ăn thịt, họ có ảnh hưởng cái tư tưởng họ không? Ta nói thầy đâu biết được. Và hỏi mấy ông như ông thầy Thái Lan này, hỏi mấy ông sư đó, Đức Giáo Hoàng John Paul đệ nhị, hỏi nhưng mà sao không thể biết được? How will I know? Okay, you have to ask these people. Mình làm việc không cần suy nghĩ nữa mới hay á. Không cần suy nghĩ luôn nữa. Nó hay vậy đó. She says keep busy, you don't have to think. Yeah. But she's retired, that's why she like to dream about the days when she can work without thinking. Got all. Yes. So it's related, the first part of the lecture is if you can eat without attachment, like it's nothing, right? Yeah. And then you supposed to have no alcohol or you eat. Right. So maybe Buddha or Bodhisattva can eat meat. They can eat meat. They can eat meat without any problems. But we don't eat meat because we are not there yet. So That's right. It's easier for you to get there by not eating meat for now. Once you get there, you can eat whatever you like. Serious. They're going to nói. See, these business people are just so difficult to deal with them. No, let me translate first. I'm stuck here. Why is it not working anymore? I think you asked too many questions. Maybe I need a new battery. Câu hỏi là Bồ Tát Phật thì ăn gì đó, ăn thịt thì sao? Thì nói Bồ Tát Phật ăn thịt được chứ. Họ ăn thịt họ đâu có bị ảnh hưởng gì đâu. Tại sao vậy? Tại vì trình độ họ đâu bị thịt ảnh hưởng nữa. Còn
Thành ra nếu quý vị đang tu mà chưa phải Phật Bồ Tát thì nên ăn chay, thì có thể trở thành Phật Bồ Tát nó lẹ hơn là mình ăn thịt. Ý nghĩa chỉ chừng đó thôi. This is why we advise you to become vegetarian for now. Once you become enlightened, you eat whatever you want. No one's gonna stop you. You can do whatever you want. Muốn làm gì làm, không ai làm phiền mình hết. Whatever you want. Isn't that nice? Uống rượu này, tứ độ tường, đủ thứ, không ai than phiền hết rồi. Okay, the Buddha will never complain. The Bodhisattva will never complain. Not always. Not always. Okay. There's many reasons, but the point here is that it's a process of cultivation which makes it easier. For example, you don't need to sit in full lotus. Like yesterday, I told that guy, I told you, he doesn't need to be sitting in the full lotus. He just needs to go through the training to get in the full lotus. He'll get there. Ngày hôm qua cái ông đó, cái ông mà cái chân nó bị lỏng đó, phải thay đó, thì thầy nói là ông đâu có cần phải ngồi kiết già đâu, ông ngồi đâu có được đâu. Để cái phương pháp đó. Thì cái phương pháp đó get a corded mouth. Cái dây á, nó khỏe rồi. You get I'm tired of these things that don't make sense. They don't work. Cái là cái phương pháp huấn luyện để tới đó, chứ không phải cần làm như vậy. So we Mahayana people are not that rigid. We tell you full lotus, but you don't have to be in full lotus. You just have to be willing to practice full lotus, to go for full lotus. That's what it's about. Nhiều người ta ngồi kiết già đâu có được đâu. Mình chỉ khuyến khích người ta luyện để mà vào cái thế đó thôi, và định hướng người ta đi thôi, rồi khuyến khích người ta tu thôi, thì như vậy vẫn tới được. There are many arhats who cannot sit in full lotus. Có nhiều người A-la-hán cửu định đâu có ngồi kiết già được đâu. They cannot sit in full lotus. They cannot. Okay? So that's where you have to pay. It's still not functioning. Huh? I can't do anything. Now it's working again. Thank you. Let me see. Yeah, it's working again. Escape? What happened? Okay. It gets tired. Rồi con chuột nó mệt, thành ra thầy xin lỗi quý vị, con chuột nó mệt thành ra đẩy nó không chạy nữa. Khổ. This technology is too much for for monks. Okay, so thành ra quý vị biết cái ăn chay á, thiệt ra là cái pháp mình khuyên ăn chay là tại vì quý vị ăn chay thì tu nó lẹ hơn, thành công nó lẹ hơn, chứ không cần thiết đâu. Chẳng như mà bên Tây Tạng mà họ ăn chay thì cái nhóm họ thành công nhiều hơn nhiều. So for example, the Tibetans, if they are vegetarian, they can be a lot bigger, a lot more advanced than they are. Okay. Mà mặc dù ăn chay, mà ăn mặn như vậy, vẫn theo như pháp Phật hồi trước là vẫn đắc được tứ quả như thường, vẫn làm được, thì nó chậm thôi. So it's like before in the Buddha's time, you don't have to be vegetarian, and yet you can attain fourth stage arhat or ninth level samadhi, just slower. That's all. Thời buổi này mình có phước dễ sợ, thành cái vị mới gặp được cái pháp ngài tiến hóa để nó tới lẹ dễ sợ. So now you have the blessing to encounter Master Shenhua's dharma, the methodology. That's why you get there a lot quicker. Otherwise, it's one of the most advanced Buddhist dharmas I know of. Pháp ngài tiến hóa là một những pháp mà cao minh nhất mà thầy biết.
Giống như thầy kể cái gì đó, một ông thầy mà trước giờ thầy gặp, bất cứ ông thầy nào gặp thầy đều là cố gắng là lè với thầy hết. Ông Thiên Hóa là người duy nhất mà không thèm, trình độ như vậy đó. Cái pháp như vậy luôn đó. Nó cao minh đến độ như vậy, cao minh đến độ không cần cho quý vị thấy, quý vị thấy không nổi, hiểu không? Không lè người ta, tại vì lè nó đâu có hiểu được cái lè là cái gì đâu, nó thấy mình nổi đâu mà lè làm cái gì. Even if you try to impress them, I told during a lunch break, I said, of all the monks I've seen, okay, I have the chance to see all kinds of monks I've seen. I've met so many monks already, low level to high level, and all of them did the same thing. All tried the same thing. Okay, they tried to impress me. They all try to impress me. The small one try to impress me. The highest level try to impress me. Mấy đứa trẻ thì nó làm le với thầy để làm khoe, là khoe hoặc là xin xỏ. Okay, nó giỏi để xin xỏ. Còn mới giỏi, thầy giỏi là khoe để mà bắt dụ thầy đầu quân về cho họ. See, the low level they try to impress me in order for me to teach them. The high level want to impress me because they wanted me to serve them. Okay? My master is the only one that says, I don't want you. Ông là ông duy nhất mà nói, mày cù lần quá. Mày dở quá. Mày là gánh nặng cho tao. You are a burden to me. I felt insulted too, I know. Thế đó thầy cũng sùng nữa. Nó trời đất ơi, sao mà khinh người dữ vậy? Tôi đâu mà dám nói tôi là gánh nặng. Me, a burden to you. How insulting. Yes. What? Oh, I never said that. I just call you my children. Ông này ông than. Ông Thang nói là thầy cũng nói, thầy cũng có thái độ như đâu có, thầy đâu có gọi tụi con là gánh nặng, thì nói con là con cái thôi. There's a difference between a burden and the children, right? There's love. I remember there's I used to go to acupuncturist. Hồi đó thì có cái ông kia, ông chắc thầy châm cứu giỏi lắm. He's very very good, rất là giỏi. He was in the Vietnamese Armed Forces. Hồi trước làm lính, okay, rồi bị nó bắn viên đạn, nó nằm trong đầu á, không có giải phẫu được, giải phẫu là chết, bác sĩ nói mở ra là chết. So he got shot and they steal a bullet in his brains. And the doctor says, if we operate, you're gonna die. You cannot operate. You have to leave it there. Ta để như vậy, thành ông này không biết lúc nào ông sẽ chết. So there's no way of knowing when he's gonna die. Con tưởng tượng mà một viên đạn nằm trong đầu mình đó, chết lúc nào ráng mà chịu, không cách nào mà biết. You cannot know when you're gonna die. So he lived like that his entire life. A bullet in his brains. So he learned to do acupuncture and Eastern medicine. He became very good. Tại ông ở trong tù đó, trải tạo đó con, thì mấy người xung quanh họ bị bệnh đó, họ mới tới cầu cứu ổng, thì ông mới lấy cái sách của Gia Phả ra, bắt đầu nghiên cứu rồi ngẫm nghĩ rồi mới chế ra. Thì nhờ những cái bệnh nhân trong tù đó, ông mới giỏi, thành thầy thuốc rất là giỏi. So what happened is that his father was also an acupuncturist and herbal doctor. And so when he was in a labor camp in Vietnam, the other prisoners came to him and asked for help with their illness. So he was motivated. He took out his father's book and then he studied it and then he experimented with all these prisoners. He became very good. He's very, very good acupuncturist. Okay, so I used to come to him. Lúc trước thầy tới thăm ông, thầy ông cứ nói thầy là đại sư, thầy rất là thầy thích dễ sợ, thầy tới thăm ông hoài. He used to worship me, so I love to hang around him. But I remember ngày kia tới mời tới ăn tối, came to his house for dinner, and so he's eating, his family eating. I said, no, go ahead, eat. It doesn't bother me. Hồi đó tinh tấn lắm, họ ăn tối trước mặt thầy thì tỉnh bơ, nó cứ ăn đi. So he's there with his wife and his younger daughter, 17-year-old.
high school student. Có đứa con gái, cô con gái 17 tuổi với cái cô vợ, với bà vợ với ổng. His wife is 20 years, 30 years younger than he was. Vợ trẻ hơn 20-30 năm luôn. So he is there, he's talking to me, ngồi nói chuyện thao thao bất tuyệt. And he explained to me how great he was. Ông kể, ông giỏi dễ sợ lắm. And I look over to his wife and his daughter. Nhìn qua cái bà vợ ông với đứa con gái đó. Okay? Thầy nhìn hai người nghe mà mê mẩn tâm thần. So I know what it's like to have children. So when the wife and his daughter and the daughter was listening in rapture, like when they worship him, that's when I said, wow, it must be nice to have children. Now I have children, it's overrated. Giờ có con có cái rồi thì mình nói là còn cái không xứng đáng gì. Okay, so anyway, I don't know how we got there. Too much suffering being a father, let me tell you. Yeah. It must be number 4, suffering of fatherhood. Đó là cái khổ thứ tư là khổ làm cha. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Okay. There's also, you need to know about these important concepts. 3 suffering, 8 suffering. Phật giáo có ba cái loại khổ mà nổi tiếng. Tam khổ hoặc là bát khổ. Okay. Khổ, hoại khổ và cái bạn khổ, cái sinh mạng khổ. Còn cái 8 khổ là the 8 sufferings are birth, aging, sickness and death. Cái bát khổ là sinh lão bệnh tử. Again, the concept is that these 4 sufferings is part of life. It's nothing you can do about it. Cái sinh lão bệnh tử là cái thân con người này là phải qua cái khổ, nó không cách nào mà tránh nổi hết. It's impossible. There's no way to avoid these suffering of birth, the suffering of aging, suffering of sickness, suffering of death. Nothing you can do about it. Okay? Nothing you can do about it. You went through the birth suffering already. You went through the birth suffering, but you don't remember, that's all. Quý vị không? Ai cũng vào sanh cái sinh khổ rồi. Thầy nói hồi mà quý vị không biết đó, quý vị quên rồi đó. Cái da quý vị ở trong bụng mẹ đó, một đầu tiên khi mà đụng vào cái không khí, nó nhức, nó rát không thể tưởng tượng được. Nó đau đớn vậy, thành mình con nít nó làm gì? Nó khóc òa vì vậy đó. The first contact your skin has with the air, because inside your mother's womb, there's no air. Okay, you're not exposed to air. Okay, so when you first expose the air outside, your skin hurts so much that the children, almost all of them, cry out in pain. That's why. And you don't remember that, that's all. We could be quên rồi, right? I don't remember. Okay, but that's the suffering of birth, suffering of aging. Xong cái vị bị cái bệnh cái lão. Aging is a horrible thing. As you get over 40 years old, now you know what aging is like. Quý vị hơn 40 tuổi rồi, bắt đầu hiểu khổ là cái già nó lão là sao. When you're under 40, it's okay, you're still young. Okay? Nó đau lưng rồi nó ê nhức rồi nó nhưng thôi. She said, oh, it hurts here and there, and then yeah, and then it's the legs that hurt, and then it's the back that aches, and phải không bà cô? And then the aging is not the body. Cái khổ, cái lão không phải là cái khổ, là không phải cái thân mình, mà cái khổ cái lão mình ít ai nói tới, mà những người già mới biết thôi là cái gì bà cụ. Than không được, mấy đứa nó khinh mình, nó khinh mình dễ sợ, nó nói mình là cái gánh nặng, nó coi mình là gánh nặng, thành mình phải la lối sùm.
Lúc đó mình già thấy mấy bà già la lối gì, thích la lối vậy. Tao không muốn như vậy, tao muốn lẫy rồi. Mấy nhỏ nó biết hết. So what happens is that when you get older, the one Kim Hiền đâu có hiểu chuyện đó đâu. Khi mình già rồi, Quảng Ngân là con mà già rồi, cái sợ, cái khổ tâm mình nhất là cái tuổi trẻ nó khinh thường mình, nó coi mình là gánh nặng. Cái đó khó chịu, dễ sợ lắm, khó chịu không thể tưởng được. It bothers the heck out of me. This is why I'm not retired yet. Nó thầy, cái này thầy khó chịu dễ sợ, thành chưa dám về hưu vậy đó. Mà chưa về hưu nó đã khinh thường mình rồi. Before I'm still working, you know, my princesses still look at me with so much disdain. Cái khổ, cái già, cái gì không biết cái tâm trạng đó được. Mình thành vô dụng. You become useless. Phải không thầy Hiền Trì? That's why this guy works all day. Thành ông già này cả ngày đi làm việc, quần quật như cuốc đất, rồi chặt cây, rồi dùng búa. Cả ngày không biết. The guy works all day, you know that? Because I know he's motivated by fear of being useless. Cái người già sợ là vô dụng. Yeah. In a prior life, you mean? Okay. Con Ngân, con muốn chia sẻ gì với And she says, even as a woman, she feels even worse for a woman to be old. Thì mô tả cho quý vị biết cái tình trạng của người phụ nữ Việt Nam mà vừa già vừa đàn bà nữa, nó khổ lắm. Tại sao vậy? Mình khổ là mình đã biết người ta khinh thường mình rồi. Con cái nó khinh thường mình, con cháu nó khinh thường mình. You know, when you're woman, you're older, they look down upon you. Nothing you can do about it. Okay? Especially women. Okay? And now she says, on top of it, she has an older husband who doesn't even cultivate. He doesn't do anything. And now he's so sick, and now he starts yelling at her, yelling at his children that they are ungrateful, they are lazy, and they are unfilial. So not only is she suffering, she has to bear the suffering from the old husband who feels useless and dumps on her on top. Serious. Khi vì thấy khổ dễ sợ, mình cái thân phụ nữ đó khổ rồi, mình già mình vô dụng rồi. Ông chồng mình còn già hơn mình, còn vô dụng hơn mình nữa, phải đổ lỗi cho mình nữa. Ngao ngán nữa. Okay, the sickness. The sickness, còn Ngân gì nó chán đời, nó ngủ gục. Now Goyin feel like killing herself. Khóc bù lu bù loa. Khổ vậy sao? Okay. Tội nghiệp quá. Ai vuốt đầu bạn? Sao con? Sao? Tu bớt khổ. Tu bớt khổ. So, and then there's a suffering of sickness. Sẽ có cái bệnh. Cái bệnh. Yeah. The sickness is the precursor to death. Cái bệnh là mình sắp chết. Đúng rồi. Nó là tuyệt vọng rồi. Mới bắt đầu tu. Thành cái bệnh đó, cái bệnh là mình sợ cái bệnh, khổ sở là vì mình biết cái bệnh này nó đưa tới cái chết. Ok, bệnh này nó báo trước mình biết là mình sắp chết.
Phải chăng nó chết vô mình nằm mình ngủ mình chết mình nói gì? Đằng này nó bắt mình bệnh nằm liệt giường 3 năm 5 năm trời, ha? Hành hạ con cái con cháu, ha? Thì bởi vậy hay thầy cũng vậy, sau này già chỉ mong là mình chết mình tắt thở thôi. Có phước. Thầy kể cho quý vị nghe cái chuyện hơi tức cười một tí này. Có ông kia đó, ông già rồi, ông chết á, ông lái xe cái tim nó đứng rồi ông chết. Okay, so what happened is that this is a true story. There's an old man who had the aorta busting, his heart busting. That's why he died instantaneously while driving. Okay, and so he died there, no pain whatsoever, không đau không khổ gì hết á, okay, không đau đớn gì hết á, chết ngay lập tức. And so because he died while driving, so the car rammed into a pillar, thành cái xe nó hút vào cái tường. So what happened? His wife survived, but then she was injured. And this is what happens to, I know the suffering of these women. Bà vợ thì bị thương, và cái thương mà vẫn chưa lành dễ thương, dễ sợ, nó khổ như vậy đó. Cái thân phụ nữ nó khổ dễ sợ. You don't know how tough it is, for Asian women to, you don't have that problem. The Asian women, the culture is such that they really have to undergo a lot of suffering that my young princes, they don't have to go through anymore. The prior generations, they really have it rough. Your mother, and her mother, it's not fair, really, seriously speaking. That's the nature of the suffering. Okay. Đời xưa mấy cái đời trước của bên cái văn hóa mấy người Á Châu mình á, Á Đông mình á, khổ lắm, ông bà khổ dữ sợ. And the fifth kind of suffering is being apart from your loved ones. Cái thứ năm là ái biệt ly khổ. Cái là ái biệt ly khổ, là mình thương người ta mà mình phải từ giã, mình không thể ở chung được, mình phải ra đi. You love someone and yet you have to go. And part of you dies, part of your heart dies, right? Và khi mình thương người ta mà mình phải từ giã đi, cái tim mình nó chết, một phần nó chết ở trong đó. Right? And then there is being together with someone you hate. Duyên chân huê cụ. Yeah, you are together with someone you like to divorce, but yet he refuses to divorce you. Yeah, because of health insurance reasons. Yes. Mình thù hận người ta nhất định không chịu ly dị. And then finally, the raging five skandhas. This is the worst, by the way. Cái trong 8 khổ này, tất cả những khổ mình nói đây, cái mà tệ hại nhất á, là cái ngũ uẩn khổ. The raging five skandhas, cái ngũ uẩn khổ này là cái này không cái nào mà tệ hại bằng cái này. This is the worst kind. It's the worst kind because it entraps you from these endless cycles of suffering, time and time again. Cái khổ này tại sao nó khổ? Nó khổ tệ hại là tại vì
chồng mình kiếp này nó hết. You don't like your husband, it's only one lifetime, right? These 5 skandhas here is lifetime after lifetime after lifetime forever. Cái ngũ uẩn khổ này, mình ghét chồng mình, thù chồng mình, thù vợ mình là một kiếp thôi là xong rồi, đúng không? Hoặc là một vài kiếp nó xong, có thể 2 kiếp, có thể 3, ok. Nhưng đều cuối cùng nó sẽ hết. Còn cái ngũ uẩn này nó không bao giờ nó hết. Nó dễ sợ. Cái khổ này không bao giờ nó ngừng hết. It never stops. Ever. That's the most scary part of suffering is the 5 raging skandhas. Cái ngũ uẩn này nó hành hạ quý vị ngày đêm. They oppress you, make you suffering 27. And you're not even aware of it. Nó hành hạ cái gì ngày đêm mà quý vị không biết luôn nữa. Dễ sợ. 24 hours a day, 7 days a week. That's what I mean. Is there another way to explain it? No, it's 24/7. Oh, excuse me. Well, I thought 4-hour break is reasonable for you Jewish people. Oh, excuse me. Oh, yeah. You don't like it. Okay, excuse me. Oh, yes. Okay. Thành ra cái gì biết không? Cái ngũ uẩn này nó hành hạ cái gì ngày đêm, không bao giờ nó ngừng hết. Không cách nào quý vị né được. You cannot avoid it. Okay? And that's real suffering. Okay? The only way for you to stop all this suffering is to attain liberation. Cách duy nhất mà quý vị muốn ngừng cái khổ này, quý vị phải đạt tứ quả và trở lên mới giải quyết nó được. Thành ra như ông thần, mấy cái thánh, mấy cả như đạo giáo, mấy cái tiên ông này nọ, họ không thoát được. Cái tiên ông không thoát được cái này. For example, the Taoists, when they practice Taoism, they become immortal. They cannot rise above this, the raging 5 skandhas. Cái mấy người tiên ông sống 10.000, 20.000 năm đó, có nha. Thì họ không thoát được cái loại khổ mà có loại khổ này. Raging means like a fire that burns you and you cannot stop it. Like those fires in near Napa Valley, 7,000 acres, the last count. It's raging, you cannot stop it. It spreads like hell. There's no way to stop it. The 5 skandhas are your body, your feeling, your thinking, your activity, and your consciousness. Wu yin. Okay? Cái này thoát nó không được. Kinh hoàng đó. Okay? And the nice thing about it that you are not aware of it. It's a nice thing because you aware of it, you feel like killing yourself. It's unbearable. No, it's not that. It's not that. The 5 skandhas, for example, you have a body, and therefore this body, all it does is bring you pain, bring you suffering, makes you suffer. You spend so much time taking care of it, and it's no end to it. And there is this feeling, okay? This feeling that you seek your entire life, seeking the pleasant feelings and being afraid of unpleasant feelings. So it's 24 hours a day, right? You have to admit that all day we're seeking pleasant feelings, right? Cup of coffee, Coke, candies, right? All those are activities in
the pursuit of good feelings. Munchies, food, okay? All those are feelings. That's why we do things to seek those feelings, okay? We were driven to seek those feelings, and that's a form of self-torture. Yeah, there's nothing you can do. Yeah, you realize it's true. There's nothing you can do about it. That's why it's reasonable to be depressed about it. That's why if you're not aware of it, it makes it more bearable, but it's still there. Okay? That's why you practice self-denial. You deny that's not, and it's even there. You don't want to hear about it. Okay? And then there's thinking. Your mind is racing all the time. You cannot stop. Nếu mà quý vị mà con mà giải quyết cái ngủ uẩn là tất cả cái đều xong hết. So the question he made is at the beginning of sutra says the bodhisattva contemplated the five khandhas and saw the all empty. That's why he crossed beyond all suffering. The meaning is very clear. Message is very clear. If you resolve these five skandha problems, you resolve all the other problems. Because that's the root source of all the problems in this world. Kinh giảng rất là rõ ràng. Quán Tự Tại Bồ Tát hành thâm bát nhã ba la mật đa, chiếu quán ngũ uẩn giai không, độ nhất thiết khổ ách. Cái đó cái ý nghĩa của nó hay như vậy là nói là ngài Quán Thế Âm Bồ Tát nhờ giải quyết cái ngũ uẩn này thành tất cả những cái khổ đều đoạn hết. Cách duy nhất, this is the only way, by the way. The only way to end all suffering is by eliminating the five skandhas suffering. It's the only way. Cách duy nhất trong cái thế gian này là phải giải quyết cái này thôi. There's no other way, không cách nào khác hết đó. There's no other way, by the way. Let me repeat. Không cách nào khác, nghe chưa? Nghe rõ ràng như vậy. This is why only the Buddhists have the technology, the techniques to resolve the five skandha suffering. Tại Phật giáo mình mới có phương pháp, rất nhiều phương pháp để mà giải quyết cái ngũ uẩn này. Rất là nhiều phương pháp. Okay? Yes. You have to resolve it. Yes. There's a way to resolve it. It will not go away by itself. You have to resolve it. It is not like the rain or the storm where it's going to blow itself out. No, you have to resolve it because it keeps on coming back and back and back and back. It will never go away. Depression eventually will go away, will end. But these five skandhas will never end. Ever. Những cái bệnh hoạn cái vị đó, từ từ nó sẽ hết. Okay? Cái ngũ uẩn nó không bao giờ nó hết. Trừ phi quý vị phải giải quyết nó thôi. Cách duy nhất mà liễu nó là bằng cách giải quyết nó, chứ không cách nào mà né nó được. You cannot avoid it. Qua Tây Phương Cực Lạc, Đức Phật A Di Đà sẽ dạy cho con cái phương pháp bên kia tu để giải quyết cái ngũ uẩn này. Bây giờ trễ quá rồi. Bây giờ thầy dạy con tu không kịp đâu. She says, see, this woman is getting wiser and wiser. All you want to know, she wants, how do I end it? Huh? What's the point in knowing unless you do something about it? And she says, how do I end it? How do I resolve it? Hello, come in. Yeah. Okay, how do I resolve it? And I said, when you go to the Western Bliss Pure Land, Amitabha Buddha, your next incarnation, the Buddha will be your teacher. He will teach you how to do it. It takes a while before you can do it. Because if I teach her right now, she's too old. It's too late for her. She doesn't have what it takes. Bây giờ tu không kịp đâu. Trễ rồi. Bằng cớ là hai cái chân như vậy. Rõ ràng nó cản trở nó nhiều quá. The proof I have, I'm being brutal with her. The proof is that her knees are stainless steel knees nowadays.
That's a major obstruction right there. Nó khó rồi, nó cản trở nó quá lớn rồi. Thành ra giờ dốc hết tất cả sức mà tìm vãng sanh Tây phương cực lạc chỉ là một chuyện thôi. Rồi về đó Phật sẽ giải quyết. Phật giải quyết rất là dễ dàng, không có khó đâu, chỉ thời gian sẽ giải quyết sẽ xong. Thành ra thay mà tìm cách giải quyết ở đây á, thì tìm cách mà về bên kia để giải quyết cái đời sau. Đời nó làm không kịp đâu. Để mình vẫn cái vấn đề mà con tới nghe giảng pháp là đang trồng cái chủng tử để mà giải quyết trong tương lai. So I said that when you're older and you know your time is running out, it's you need the way we teach them, train them is to prepare for the next life. Okay, where next life is to make it to a good place. The teacher, the Buddha, will teach them, will help them resolve that issue. Okay, it's called the Pure Land. Whereas here, it's to try to resolve this lifetime is not reasonable. It's just too much work. It requires too much hard work. Phải làm công phu nó nhiều lắm mới giải quyết được. It's hard work to resolve it, by the way. If you want to resolve it, it takes a lot of hard work. Muốn giải quyết gần phải tu là rất là khổ sở. Không có dễ đâu. Okay. But the fact that she's here and learning about these things, learning about these principles, actually she's planting the seeds to resolve them in the future, in the next life, hopefully. Okay? Time is up. Any other question? Hết thì giờ rồi. Có ai thắc mắc gì không? Oh, hello newcomers. Oh, a month now. Oh, she's the one in three sessions. Wow. She's the one who can sit for an hour after 3 times without any pain. In full lotus. Huh? With pain? Ngồi 1 tiếng đồng hồ. Yes, with pain is very impressive, by the way. It took me a month and a half to break through. I work very hard every day. I'm sure she doesn't. Okay? And it took me over a month to break through. It's not easy at all. Let me assure you. It's very hard. And that's what makes us superior. Okay? Any other questions? If not, let's stand up. Có gì thắc mắc không? Tri kiến Phật hả? Tri kiến của Phật hả? Tri là cái hiểu biết, kiến là cái nhìn. Tri kiến Phật là cái hiểu biết của Phật và cái nhìn của Phật. Thì cái tri là cái tri kiến này, cái này đó là giảng về cái hiểu biết của Phật, cái nhìn của Phật, thành cái hiểu biết về trí huệ của Phật và cách nhìn của Phật. Nói cách khác là Đức Phật là đấng giác ngộ. Thành ra khi mà Ngài dạy trong kinh Pháp Hoa, trong kinh Bát Nhã mà nói về cái trí kiến của Phật đó, nói về cái cảnh giới của người giác ngộ. Người giác ngộ thì có thấy được cái hiểu biết về cách nhìn của Phật. Có người giác ngộ mới thấy được. Còn cái người như A-la-hán thấy không được, nó không có được cái đó. Người A-la-hán không thể nào gọi là tri kiến của Phật. Con muốn thấy tri kiến của Phật là phải thành giác ngộ mới là thấy được cái tri kiến của Phật. Thành những cái bên Đại Thừa chúng ta nó tu đó là trồng chủng tử để con, để cuối cùng để mình đạt tới cái tri kiến của Phật. Còn bên Nguyên Thủy đó, mấy thầy mà người ta không có cái pháp đó, thì ta trồng chúng ta để tới cái trình độ của người tứ quả A-la-hán thôi. Nó còn xa tri kiến của Phật, hai cái nó khác hẳn nhau. Cái hàng này, cái tri là cái biết của Phật. Đức Phật biết cái chân không, người A-la-hán không biết chân không. Okay. Cái kiến của Phật là cái cách nhìn của Phật. Cách nhìn Phật nói là ta với con chỉ là một thôi.
Ta là Phật đã thành, con là Phật sẽ thành. Đó là cái thành kiến của Phật. Cái cách nhìn của Phật là như vậy. Mình chưa có được như vậy. Con nghĩ trong tương lai thầy thành Phật là không? Đâu có nhìn nó không? Thầy làm sao thành Phật được? Đúng không? Thành ra cái Phật nhìn hay lắm. Phật nhìn mình á và thấy là Phật, chứ nhìn thấy mình là chúng sanh. Gọi là cái kiến. Cách nhìn Phật hay lắm. Mình cũng có được cái đó, hiểu không? Cái người giác ngộ cũng có được cái đó. Thành người giác ngộ như Bồ Tát á, nhiều khi thấy là người Việt Nam là Phật sẽ thành, thế người Tàu á là không phải Phật sẽ thành. Chọc mấy nhỏ Tàu đó. Mấy nhỏ Tàu xanh mặt ấy. Việt Nam chân chính mới là không. Thấy mấy nhỏ thấy ai cũng nhăn mặt. Nhìn nó ngay cái lộ chân tướng ngay lập tức. Ông cười méo luôn nữa. Ok. Có thắc mắc cứ hỏi nha. Lúc nào hỏi cũng được hết. Quý thầy thoải mái lắm. Muốn hỏi à. Lúc nào muốn hỏi gì mà nổi hứng thì hỏi, mà thầy nổi hứng thầy mới trả lời, mà không nổi hứng không trả lời. Hai bên đều là xứng đáng với nhau hết. Hứng thì hỏi, không hứng thì không trả lời. Okay, so she asked about the Buddha's knowledge and view and knowledge. Chu Jian. She asked about for the Chu Jian. Okay, and I explained to her. It's important to explain to you because the word that's used in the sutras, the wisdom, knowledge actually means wisdom. Okay. This wisdom here is there. The Buddha knows something called emptiness that we don't. Okay? So he knows certain things. So this refers to the knowledge of enlightened people. If you don't know what I'm talking about, then I rest my case. Exactly my point. Unless you're enlightened, you don't know this. Okay? That's why it's called Buddha's knowledge. And view. View is that the way the Buddha looks is different from us. He looks at all of us as the same as he is. Okay? Whereas Shana looks at me as different. All right? He says, oh, he's just a teacher. The Buddha says, we're the same. We know different. You're part of me. I'm part of you. No difference whatsoever. That's why it's called views. For us, it's called prejudice. The Buddha is called he sees it as the truth, as it is. For us, our views are basically prejudices. Cái kiến của người phàm phu là thành kiến. Cái kiến của Phật á, là cái nhìn nó khác. Mới gọi là kiến của Phật. Okay? Người Việt Nam mà người Việt Nam mà có thành kiến người Tàu có thành kiến người Đại Hà. Cái đó gọi là thành kiến. Còn Phật là hoàn toàn không có thành kiến. They're free from prejudices. The Buddhas, the enlightened people, they're free from it. They don't discriminate against men or women. They don't discriminate against the races, against religion, okay, against wealth, against success. Okay, no discrimination. That's the kind of views they have. Họ không có thành kiến gì hết đó. Không có tâm phân biệt nữa. Mình mới có tâm phân biệt. Okay? So that's what she asked about. And I encourage you, if you read something and you don't understand, please feel free to ask anytime. Khi đọc sách, đọc kinh, nghe giảng kinh mà có gì thắc mắc cứ tha hồ mà hỏi. Lúc nào hỏi cũng được hết. Okay? Thank you. We stop here today. Thank you all for coming. Ngừng lại ở đấy. Hồi hướng công đức.